Phùng Ngọc Huy bù đắp cho con gái sau 8 năm xa cách. Ngày 21 tháng 8, Ốc Thanh Vân chia sẻ loạn ảnh mừng sinh nhật bé La Vi, con gái Phùng Ngọc Huy và cố diễn viên Mai Phương. Theo Ốc Thanh Vân, Phùng Ngọc Huy đã hát tặng La Vi bài Con gái nhỏ của ba. 8 năm trước anh cũng thể hiện ca khúc này khi bé tròn 1 tuổi. Ốc Thanh Vân nhắn nhủ tới Phùng Ngọc Huy. Con vẫn là con gái nhỏ và chặng đường phía trước còn rất dài. Hai cha con cố gắng nhé. Cuộc đời là những bất ngờ và đôi khi có những sự phải xảy ra như thể đã sắp đặt không chỉ ốc Thanh Vân, hai bảo mẫu của bé La Vi không kìm được sự xúc động khi Phùng Ngọc Huy đoàn tụ con gái sau 8 năm xa cách. Năm nay bạn có thêm một hạnh phúc lớn là có ba bên cạnh, nên mình thấy ấm áp thay cho bạn. Mình mong bạn cởi mở hơn, chia sẻ hơn với ba của bạn nhé. Mình sẽ vẫn ở đây và yêu thương bạn, như ngày đầu mình gặp nhau cách đây 10 năm. Tình thương mà mình dành cho bạn vẫn nguyên vẹn nên bạn yên tâm nhé. Chúc mừng sinh nhật bạn tuổi lên 10, La Vi. Bảo mẫu gửi lời nhắn tới La Vi. Phùng Ngọc Huy tổ chức tiệc sinh nhật tròn 10 tuổi cho con gái La Vi tối 20 tháng 8. Anh mời khoảng 80 khách là họ hàng nội ngoại của La Vi và các nghệ sĩ thân thiết với diễn viên Mai Phương.